khó mà ra tay nổi, khó mà ra tay nổi. Cây sắt ngàn năm cũng nở hoa rồi, ha ha ha, không phải nên cố thêm chút nữa sao? Vừa bưng món ăn lên, tôi đã bị trêu chọc. Ngay lập tức nhận về một ánh mắt đầy địch ý. Đinh Tâm Di nhìn chằm chằm vào khuôn mặt xinh đẹp của tôi. Ánh mắt tóe lửa hừng hực. Không khách khí gì, cô ta nói, dì Lâm, đây là bảo mẫu nhà dì à? Đẹp thế này, dì phải cẩn thận đấy, nhìn sao cũng không giống người làm. Chưa kịp để dì lên tiếng, cha Đinh Tâm Di đã quát nạt. Tâm Di, đừng ăn nói bừa bãi. Đinh Tâm Di không chịu phục. Con nói bậy chỗ nào? Cậu ta trông cứ như hồ ly tinh ấy, rõ ràng là tới để quyến rũ đàn ông. Đinh Tâm Di ngậm miệng lại cho cha. Càng nghe càng tức không chịu nổi. Cha Tâm Di suýt nữa đã đập bàn vì giận. Nhìn thấy cha mình mắng mỏ ngay trước mặt người ngoài, Tâm Di lập tức uất ức. Sao lại hung dữ với con nói sai chỗ nào? Ông ấy trừng mắt lườm cô ta, rồi cười gượng, nói: Xin lỗi nhé, Đoàn trưởng Lục, Tâm Di vẫn còn trẻ con, nói năng chẳng suy nghĩ gì, đừng chấp nhặt với nó. Về nhà tôi sẽ dạy bảo thật nghiêm. Tôi bực lắm, sao có thể công kích cá nhân như vậy chứ? Cứ tưởng tôi là bảo mẫu thật sao? Ăn cơm tôi nấu, mà còn muốn đập bát của tôi. Thật nực cười. Đúng là trẻ con. Mấy trăm tháng tuổi đấy. Chưa đợi gì lên tiếng, Lục Bình Hoài đã sa sầm mặt mày, buông đũa xuống. Nhìn về phía nhà họ Đinh, nói: Đây là con gái của Khánh Quốc. Tôi nhìn thấy sắc mặt khó coi của ông ấy. Dì vội vàng đứng ra giải vây. Bà nở một nụ cười nhã nhặn với người họ Đinh. Nhưng nụ cười chẳng tới được khóe mắt. Tiểu Ôn không phải là bảo mẫu nhà chúng tôi và Bình Hoài coi nó như con gái ruột. Cha của Tâm Di tuy chức không cao, nhưng lại là thông gia với phó tư lệnh quân khu. Nể mặt nhà họ Phó, cũng không thể làm ra vẻ lạnh nhạt với ông ta. Huống hồ Tâm Di cũng chỉ là tiểu bối, chấp nhặt với tiểu bối chỉ tổ hạ thấp thân phận mình. Tâm Di không hiểu chuyện, lầm bầm: Sao con hồ ly tinh đó lại được ở nhà họ Lục? Không phải là để ý tới Lục Hàn Tranh rồi chứ? Cô ta khinh khỉnh liếc nhìn mâm cơm, cứ như đang nhìn đống rác. Đũa cũng chẳng buồn động. Dì Lý, anh Hàn Tranh đâu rồi ạ? Sao không thấy anh ấy? Dì nhàn nhạt trả lời: Nó ấy tới quân bộ rồi, chắc giờ đang trên đường về. Tâm Di bĩu môi, tỏ vẻ bất mãn. Anh Hàn Tranh, không biết hôm nay còn đến sao? Vậy mà còn đến muộn. Lục Bình Hoài cầm đũa lên, giọng thản nhiên: Ăn trước đi, không cần đợi. Bố Đinh Di bất lực, đến cả việc làm dịu không khí cũng chẳng buồn làm. Trong lòng ông ta đã sớm hối hận vì tới đây, chỉ mong mau ăn xong rồi chuồn lẹ. Cô con gái này đúng là bị nuông chiều thành hư rồi. Vừa kiêu căng vừa vô lễ, chẳng biết nhìn sắc mặt người khác, đến giờ còn không nhận ra. Lục Hàn Tranh đang cố tình tránh mình. Cuộc xem mắt này rõ ràng chỉ là ý đơn phương từ phía ông ta thôi. Còn dám coi con gái người ta như bảo mẫu, không thấy sắc mặt của Lục Bình Hoài đen kịt rồi sao? Cha của cô gái này đối với nhà họ Lục còn có đại ân. Muốn tới nhà họ Lục ăn cơm lần nữa, chỉ sợ chẳng còn cơ hội. Giờ có thể ăn bao nhiêu thì ăn bấy nhiêu đi. Cha cô ấy không thèm để ý đến cô con gái thiếu đầu óc nữa, mặt mày đầy vẻ thỏa mãn ăn uống. Trình độ bữa cơm nhà này chẳng khác gì yến tiệc quốc gia. Đúng là không thể trông mặt mà bắt hình dong. Mọi người ăn uống ngon lành, chỉ có Tâm Di bị gạt qua một bên. Cô ta đành miễn cưỡng cầm đũa, gắp một miếng nếm thử. Ai ngờ vừa ăn đã không dừng lại được, mặt thì tỏ vẻ chán ghét, nhưng tay lại gắp lia lịa. Một bàn đầy đồ ăn bị càn quét sạch sẽ. Ăn uống xong, Tâm Di vẫn cố chờ đợi, nhưng tuyệt nhiên không thấy bóng dáng Lục Hàn Tranh. Cha Tâm Du mất hết thể diện, đành kéo con gái cáo từ ra về. Chân trước vừa ra khỏi cửa, chân sau Lục Hàn Tranh đã về tới. Vừa hay đụng mặt nhau. Anh Hàn Tranh, sao giờ anh mới về? Anh không biết hôm nay em tới sao? Tâm Di cười rạng rỡ chạy tới. Lục Hàn Tranh thấy thế, lập tức lùi lại 2 bước, như tránh rắn độc hổ dữ. Vậy sao anh không về sớm? Tâm Di hoàn toàn không nhận ra sự lạnh nhạt đó. Không vui,
Cô ta bước tới chất vấn, chính vì biết có cô ở đây, nên tôi mới không về. Lục Hàn Tranh tỏ vẻ chẳng buồn để tâm, lạnh nhạt lại kiêu ngạo. Nói xong liền đi thẳng vào nhà, cha cô ấy nhíu chặt mày. Đúng là đại thiếu gia, chẳng nể mặt ai cả. Tâm Di phản ứng lại, nước mắt lưng tròng, cuối cùng ôm mặt khóc chạy đi. Dì đứng ngoài lạnh lùng quan sát, sớm đã đoán trước kết cục này. Cho dù Lục Hàn Tranh hiện giờ mất trí nhớ, tính cách ấy vẫn không thay đổi, vẫn là kẻ kiêu ngạo ngút trời ấy. Sao có thể để mặc người khác sắp đặt, hoàn toàn không nể mặt một chút nào. Chỉ có điều ba anh ấy cứ nghĩ anh mất trí, tưởng có thể dễ dàng thao túng, nên mới cố chấp sắp đặt cuộc xem mắt này. Nhưng với tính cách này, ai có thể khống chế được anh ta? Lục Bình Hoài gọi giật cậu con trai, đang định lên lầu, sắc mặt đầy khó chịu. Đứng lại. Hôm qua chẳng phải đã dặn con, trưa nay chú Đinh tới, bảo con ở nhà đừng ra ngoài rồi sao? Lục Hàn Tranh đứng ở bậc thang, gương mặt thờ ơ lạnh nhạt. Ông nói, nhưng tôi không đồng ý. Dù không thích Tâm Di, cũng không thể khiến người ta mất thể diện. Nhất định phải dọa người ta khóc mới vừa lòng sao? Tôi không liên quan tới việc cô ấy bỏ đi. Còn nữa, sau này đừng tự tiện sắp xếp mấy chuyện xem mắt vớ vẩn, đừng nhét bừa người vào chỗ tôi. Tôi trốn trong bếp, nghe cha con họ đấu khẩu kịch liệt, mỗi người một câu, không ai nhường ai. Cuối cùng vẫn là cha nhượng bộ. Cơn giận trong lòng tôi cũng dịu đi phần nào. Cũng coi như anh ấy tốt. Tôi cam chịu số phận, dọn dẹp đống bát đũa bẩn, cọ rửa, rồi cẩn thận thoa kem dưỡng tay, massage tỉ mỉ từng chút. Dạo này làm việc chân tay nhiều, da tay của tôi bắt đầu thô ráp. Thế này sao được? Tôi còn là tiểu công chúa cơ mà, từ đầu đến chân, ngay cả sợi tóc cũng phải hoàn mỹ. Tôi chọn một chiếc váy trắng bảo thủ, cột tóc kiểu công chúa. Lúc ấy, ngoài cửa vang lên tiếng gõ cửa. Tiếng gõ trầm ổn, không vội vã. Trên tầng 2 chỉ có anh ấy Lục Hàn Tranh ở. Ngay cả quản gia cũng chỉ được ở tầng 1. Vậy mà dì lại đưa tôi lên tận tầng 2. Còn đối diện ngay phòng Lục Hàn Tranh, không biết bà ấy nghĩ gì nữa. Mà Lục Hàn Tranh cũng chẳng ý kiến gì. Cả cha anh ấy cũng vậy. Kể cả quản gia đều không bao giờ lên tầng 2. Ít nhất trong quãng thời gian tôi ở đây, chưa từng thấy ai lên. Có thể nói tầng 2 hoàn toàn là địa bàn riêng của anh ấy. Vậy người gõ cửa lúc này là ai? Chẳng cần đoán cũng biết. Tôi hơi khựng lại, chẳng buồn để ý, tiếp tục chỉnh lại tóc. Người gõ cửa dường như rất kiên nhẫn, cũng rất lễ phép. Âm thanh không lớn, rất đều đặn. Tôi cầm lọ tinh dầu tự chế, thoa lên chiếc cổ thiên nga trắng ngần. Đến khi hoàn toàn thấm hết vào da, mới thong thả ra mở cửa. Anh ấy vẫn đứng đó, tay còn giữ nguyên tư thế gõ cửa, giữ dáng đứng ấy đã lâu. Cứ tưởng anh ta đi rồi, không ngờ vẫn kiên nhẫn chờ. Anh ấy cũng không ngờ tôi đột ngột mở cửa. Người còn chưa kịp phản ứng, một mùi thơm dịu nhẹ như sợi tơ tẩm hương đã xộc thẳng vào mũi. Tìm tôi có việc sao? Tôi bĩu môi hỏi, giọng điệu lạnh lùng. Chuyện hôm qua, tôi còn ghi hận đấy. Trước mặt sáng bừng như nắng, mái tóc đen dày xõa nhẹ phía sau vai. Chiếc váy trắng ôm lấy thân hình mảnh khảnh. Vòng eo nhỏ nhắn chỉ cần hai tay cũng ôm trọn. Đôi chân vừa dài vừa trắng. Đêm qua còn như một cô nàng quyến rũ, giờ chỉ thay bộ váy, đã hóa thành một nàng tiên nhỏ trong sáng. Trong mắt anh ấy lóe lên chút kinh diễm, rồi nhanh chóng thu lại. Anh đưa tới một chiếc túi. Này, cho cô. Tôi liếc nhìn bên trong, là mấy bộ quần áo, hơi nhớn mày. Không ngờ tên trai thẳng này cũng biết mua quà. Định dỗ tôi sao? Tôi không nhận lấy, chỉ quay người ngồi xuống giường. Anh ấy đứng sững ở cửa, tay vẫn cầm túi đồ, chẳng dám bước vào một bước. Anh định đứng ngoài cửa tới bao giờ? Tôi lườm anh ta, giọng không kiên nhẫn. Đúng là khúc gỗ. Tôi đi thẳng tới, kéo mạnh anh ta vào.
đẩy mạnh anh ta vào cửa. Một đôi tay mềm mại đã quấn lên cổ áo anh. Khuôn mặt góc cạnh của anh, cơ bắp ở ngực anh ta căng tràn, vì sự tiếp cận đột ngột mà siết chặt lại. Mùi hormone nồng đậm lan tỏa bên mũi. Thân hình này đúng là cực phẩm, tôi thích kiểu này nhất. Là cho tôi à? Tôi chu môi, nhỏ xinh như cánh hoa đào, ghé sát bên tai anh ta thổi nhẹ. Anh ấy toàn thân cứng đờ, nghe mà lòng ngứa ngáy, mắt nhìn lảng đi chỗ khác, ho nhẹ một tiếng. Đừng mặc loại quần áo như hôm qua nữa. Tôi cau mày, nhận lấy túi đồ rồi lục tìm bên trong. Toàn là áo dài tay, quần dài, còn có mấy bộ không tồi. Chất vải đều là loại thượng hạng. Xét theo thời đại này thì cũng xem như hợp mốt. Tuy nhiên nhìn có vẻ hơi cứng nhắc. Nhược điểm duy nhất là vải quá dày. Cảm giác nặng nề, quá kín đáo. Giờ đang giữa mùa hè nóng bức, lại bắt mặc áo dài quần dài thế này. Không phải muốn nổi rôm sao? Tôi bĩu môi than vãn. Mặc cái này nóng chết mất. Bộ đồ tối qua tôi mặc không đẹp sao? Lục Hàn Tranh nghiêm mặt. Con gái ăn mặc như vậy ra thể thống gì? Tôi không mấy để tâm. Thế thì sao? Tôi chỉ mặc cho anh xem mà, người khác có nhìn thấy đâu. Bạn trai thì tốt đấy, chỉ mỗi tội cứ như một ông già cấm dục, lạnh như nước, còn suốt ngày giáo huấn tôi. Tôi đúng là tự đào hố rước khúc gỗ về làm bạn trai. Nhưng tôi không cam chịu, tiếp tục nhào vào lòng anh ta, ôm chặt lấy cổ anh, còn không ngừng dụi dụi vào ngực anh. Tôi đau lưng quá, anh xoa cho tôi đi. Không cho anh cơ hội từ chối. Kéo tay anh áp lên lưng mình, ép buộc không thương tiếc. Nằm trong lòng anh cũng chẳng chịu yên, cứ vặn vẹo tới lui, miệng thì cứ lải nhải tố cáo. Anh không biết đâu, cái Đinh Tâm Di đó quá đáng lắm. Cô ta dám mắng tôi là hồ ly tinh, quá đáng thật. Tố cáo xong, tôi quay sang oán trách anh. Anh đã có tôi rồi, xinh dịu dàng, lại quyến rũ như thế, còn đi xem mắt người khác, không thấy quá đáng à? Lục Hàn Tranh đứng cứng đờ cả người, cảm giác mềm mại áp vào ngực, khiến thần kinh của anh ta căng như dây đàn. Chỉ nhờ vào ý chí thép của quân nhân mới cố gắng chịu đựng nổi. Tôi vừa mới áp sát người đàn ông chưa được 5 giây, đã bị đẩy ra. Lục Hàn Tranh lạnh lùng dịch người sang bên cạnh. Tôi không hề muốn đi xem mắt. Đó chỉ là ý của cha thôi. Tôi chẳng thèm nghe giải thích, cứ nũng nịu làm loạn. Tôi mặc kệ anh, phải nhớ kỹ. Anh đã là hoa có chủ rồi, từ giờ cấm đi xem mắt bất kỳ ai, cũng không được để họ tới gần, không được nói chuyện với họ. Trừ công việc ra, tôi tuyệt đối không giao lưu với họ ngoài công việc. Nghe anh ta nghiêm túc cam đoan, tôi lúc này mới nguôi giận. Thế còn tạm được. Nhưng sao lại cách xa tôi thế? Tôi đâu có ăn thịt anh. Qua đây xoa lưng cho tôi đi. Thấy anh ta chẳng động đậy, tôi chủ động tiến lại, kéo tay to của anh ta đặt lên eo mình. Bàn tay ấy chỉ cảm nhận được lớp vải mỏng tang, cảm giác mềm mại mát lạnh như thể bị bỏng vậy. Xoẹt một tiếng, anh ta vội vàng rụt tay về. Tôi có dầu xoa bóp, lát nữa đưa cho cô tự xoa đi. Nói xong, anh ta mở cửa phòng chạy mất. Tôi mặt đầy khó hiểu, chỉ xoa lưng thôi mà. Hơn nữa còn cách lớp áo, có làm gì quá đâu. Chạy cái gì chứ? Sáng hôm sau, tôi chuẩn bị làm mì trộn tương. Thái vài cân thịt ba chỉ nửa nạc nửa mỡ, cùng nấm hương sắt hạt lựu. Cho hành, tương đậu vào xào chung. Cuối cùng thêm chút gia vị bí truyền rồi bắc nồi. Một tô tương trộn ra đời, một đĩa dưa chuột và cà rốt thái sợi, 2 thau mì tươi. Lục Hàn Tranh trộn một tô rồi bắt đầu ăn ngon lành. Mùi vị vẫn ngon xuất sắc như trước. Tôi đứng bên cười rạng rỡ, nhìn anh ta ăn 3 bát lớn mà không ngừng đũa. Dì nhìn càng thêm hài lòng. Hồi đó khi tôi ngỏ ý muốn ở lại nhà họ Lục, bà còn do dự, chỉ vì tôi quá xinh đẹp. Trong lòng bà cũng có đôi phần lo lắng.
Dù sao thì tôi cũng là con gái của chiến hữu, lại còn có đại ân với nhà họ Lục. Nhưng rốt cuộc, đàn ông mà, khó tránh khỏi mê sắc. Dù Lục Bình Hoài đã có tuổi, nhưng khí chất vẫn không giảm sút. Ông ta đâu dám để đóa hoa xinh đẹp này ở trong nhà mình. Người Lục Bình Hoài mang ơn nhiều vô kể. Chẳng lẽ ai đến cũng nhận sao? Tuy là như vậy, không có gì đáng ngại. Nhưng tôi thì đúng độ nở rộ nhất. Nhân lúc Lục Bình Hoài không quá để tâm, tốt hơn nên giao cho Lục Hàn Tranh quản. Chỉ cần cậu ta không đồng ý, Lục Bình Hoài tự nhiên sẽ dè dặt. Đến lúc đó, có thể thuận nước đẩy thuyền đưa người về, mà không mang tiếng xấu. Ai ngờ Lục đại thiếu gia lại giữ người ta lại thật. Ông ta đành đổi ý, đẩy hết việc nhà cho tôi. Nghĩ rằng tôi không chịu nổi, chắc chắn sẽ tự mình rút lui. Nào ngờ người không thể nhìn bề ngoài, tôi chẳng những dọn dẹp gọn gàng đâu ra đấy. Tay nghề nấu ăn còn cực kỳ giỏi, đến cả ông ấy cũng khen không dứt miệng. Càng ngày ông ta càng về nhà ăn cơm nhiều hơn. Lục Hàn Tranh kia dù ngoài mặt không nói, nhưng rõ ràng cũng rất hài lòng, nếu không thì đã sớm đuổi đi rồi. Mấy hôm nay ông ta âm thầm quan sát kỹ, vẫn luôn canh chừng sát sao. Nhận ra tôi, hành xử rất đúng mực, không hề sinh ra những suy nghĩ không nên có. Ông ta mới hơi yên tâm phần nào. Hồi trước cố ý sắp xếp phòng trên tầng 2, chỉ vì muốn tôi cách xa Hàn Tranh, đừng suốt ngày lượn lờ trước mặt ông ta. Tầng 2 vốn là địa bàn của Lục Hàn Tranh. Nếu tôi nổi lòng tham, chắc chắn sẽ chọc giận Lục Hàn Tranh. Đến lúc đó không cần ai ra tay, cũng tự khắc bị đuổi đi. Gần đây, Lục Bình Hoài cứ thúc giục anh ấy xem mắt. Thật khó xử. Ngay từ đầu, Lục Hàn Tranh đã chẳng ưa gì ông ta, vừa thấy mặt là bày ra thái độ chán ghét. Thái độ lạnh lùng khó gần ấy khiến ông ta không dám mở miệng bàn chuyện xem mắt. Vả lại, hiện tại địa vị nhà họ đã vững chắc, không cần dựa vào liên hôn. Muốn chọn ai, tất cả đều tùy vào ý của Lục Hàn Tranh. Dù không thể nhúng tay vào chuyện hôn nhân của Lục Hàn Tranh, nhưng trong lòng ông ta cũng có tính toán riêng. Nhỡ đâu Lục Hàn Tranh lấy phải người có gia thế còn mạnh hơn nhà họ Lục, thì ông ta càng không còn chút tiếng nói nào trong nhà. Kiểu như tôi bây giờ thì lại rất thích hợp, chỉ có nhan sắc. Nếu cưới vào nhà, chắc chắn không dám đối đầu với ông ta. Nếu tôi có thật sự trở thành Phượng Hoàng, thì cũng không phải chuyện xấu. Hơn nữa lấy được Lục Hàn Tranh, cũng coi như ông ấy trả lại ân tình xưa. Một công đôi việc cũng không tệ. Chỉ không biết Lục Hàn Tranh nghĩ thế nào thôi. Giờ không đuổi tôi đi, cũng không lạnh nhạt, rốt cuộc là vì sao? Tôi thấy Lục Hàn Tranh ăn vội, bèn ân cần rót cho anh ta một cốc nước mơ lạnh đưa tới sát tay anh. Khi đối phương nhận lấy, tôi còn khẽ cào nhẹ vào lòng bàn tay anh ta. Người anh ấy lập tức cứng đờ. Người phụ nữ này lại dám trêu ghẹo anh ngay trước mặt các trưởng bối. Lục Hàn Tranh lạnh mặt, trừng mắt lườm cô, nhưng cũng chỉ có thể vội vã uống cạn ly nước trong tay. Tôi chớp đôi mắt long lanh, vẻ mặt ngây thơ vô tội, ánh mắt dừng lại trên đôi môi mỏng sắc nét của anh ấy. Đôi môi ấy thật quyến rũ, khiến tôi muốn hôn một cái. Ha ha.